Vâng, xin chào tất cả mọi người. Rất vui được đồng hành với tất cả mọi người trong video về những con phố của thành phố Quy Nhơn. Thì trong lúc di chuyển thì chúng ta cũng nên trò chuyện một chút để không khí trở nên vui vẻ hơn, đúng không ạ? Thế thì trong cái tình hình kinh tế hiện tại, nhiều người thất nghiệp và cái nhu cầu việc làm nó rất là cấp thiết, thì nó cũng sinh ra rất nhiều các hoạt động lừa đảo trong việc đăng tin tuyển dụng việc làm đó mọi người. Đây là cái điều mà chính bản thân Thi cũng dính mắc phải luôn, mặc dù là mình cũng rất là cẩn trọng rồi. Tuy nhiên thì mình thấy cái mức lương cao quá nên là cũng tham khảo và mình kích vào thử, thì quả nhiên mình đã dính bẫy ngay mọi người ạ. Đấy, có cái điểm thế này thì họ chạy quảng cáo về mức lương một công ty khá là nổi tiếng luôn, đó là Nhựa Tiền Phong. Mình từng làm trong ngành nhựa nên phát hiện ra rằng là đúng là trong cái thời điểm hiện tại thì nhiều công ty ngành nhựa là có nhu cầu nhân sự tập, nên là mình kích vào thử và có nhân sự liên hệ với mình ngay. Họ phỏng vấn giống như một người tuyển dụng thật sự đó mọi người. Chỉ có cái điểm là để cho Thi phát hiện ra họ lừa dối ấy, là nó có hai điểm. Một là họ yêu cầu mình tham gia họp trên Telegram. Hai là họ cung cấp địa chỉ về cái trụ sở của họ ở Bình Định, nó bị sai. Khi mà Thi nhận cái thông tin tuyển dụng này, Thi cảm thấy rằng là sao nó rất là dễ dàng trong việc hỏi đáp về tuyển dụng, thì Thi mới yêu cầu họ gửi cho mình địa điểm. Thì họ chắc chắn là đội ngũ lừa đảo thì họ sẽ không thể nào nắm được cái vị trí cụ thể, đồng thời là nó chính xác tuyệt đối, nên là họ đưa cho mình một cái địa chỉ mà ngay gần nhà mình luôn. Thì mình qua mình xem thì đó chỉ là một căn nhà trống thôi. Đó là điều thứ nhất. Còn điều thứ hai là yêu cầu mình tham gia Telegram. Thì mình nghĩ rằng nếu mà cái hoạt động hợp pháp và phỏng vấn một cách trực tiếp thì rất là ít công ty họ sử dụng Telegram. Đấy, và phỏng vấn theo nhóm nữa, nên mình cảm thấy là rất là nguy hiểm trên hai hoạt động đó. Thì sau đó thì mình xác nhận lại với họ thì đúng là trong cái buổi họp hôm sau nó không thực sự về tuyển dụng nha mọi người, nó thực sự về một kênh làm việc online kiếm vài trăm nghìn trên một ngày đến vài triệu trên một ngày, và nó tiếp tục mở đầu cho một cái hành trình lừa đảo mới. Chúng ta bỏ tiền vào đầu tư chả biết để làm gì, trong một 5-10 phút nó tạo ra cái dòng tiền và tạo ra cái câu lệnh. Nếu mà sau đó chúng ta không thực hiện câu lệnh thì mất cái đồng tiền ban đầu, mà câu lệnh thì họ tự tạo mà họ muốn làm gì làm, mình đâu có việc control được. Có thể lúc đầu là 500.000, sau là 2 triệu, cái sau là 50 triệu. Nếu chúng ta không làm được 50 triệu thì chúng ta mất ngay 2 triệu ban đầu thôi. Mà nếu ta ném vào tiếp tục 50 triệu thì chúng ta lại chết ngắt không. Cái đường này chúng ta cũng chết. Chỉ có những người mà sợ chết thì sẽ không chết, ăn được 2-3 cây đầu nhẹ nhẹ vài trăm nghìn, thoát 2 hón cốt rồi chạy thôi là sẽ thoát nạn. Đấy cũng là một kinh nghiệm. Nếu thì 100-200 nghìn ban đầu chúng ta bỏ vào không nhiều nhận gì thì chúng ta có thể tiếp tục theo với họ cho đến khoảng 1 ngày 2 ngày đầu tiên thì chúng ta sẽ có lời nha mọi người. Nhưng mà đến ngày thứ 3 thì tốt nhất là nên rút ra đi để trốn thoát. Đó, tôi quay về cái việc mà mình đã trải qua và bị dẫn dắt như vậy thì mọi người chú ý. Mình lên nhiều trang tuyển dụng thì ngay cả bây giờ những trang tuyển dụng uy tín thì họ cũng bị phản hồi nhiều về cái việc là đăng tuyển cái thông tin lừa đảo không đúng sự thật để lấy thông tin và đưa vào các hội nhóm online khác, để mà họ cũng đưa ra cái mục là nếu như mọi người tuyển dụng thấy thông tin lừa đảo thì hãy phản hồi lại. Đó là các cái trang tuyển dụng là họ đã bắt đầu hành động rồi. Đấy, còn đặc biệt là trên các cái trang mà Facebook thì mọi người thấy nhan nhản luôn, nào là Grabbubbly, nào là công việc nhẹ trong ngày, việc gấp Tết, cần cắt chỉ, đấy, nào là dán tem. Đấy, rất là những công việc rất là đơn giản và đặc điểm của nó thì lương cao. Tuy nhiên thì công việc không cụ thể,
và không có địa chỉ liên hệ, toàn là sẽ nhắn tin qua nào là Messenger, nào là Telegram thôi, không có số điện thoại, không có trang web cụ thể nha mọi người. Đấy, cái đó là điều chúng ta cần phải cực kỳ để ý và nhận diện ngay. Đấy là một cái dạng rồi, còn có thêm một cái dạng nữa mọi người, đó là báo chí cũng lên rất là nhiều rồi, là khi mà tự nhiên có những người xưng là bị kiểm soát, tòa án rồi các nơi gọi điện đến luôn. Gọi điện đến rồi bảo hỏng sim rồi, hoặc là liên đới các cái vụ án này nọ, cái này mẹ mình bị 2-3 lần người ta gọi. Nhưng may mắn là tụi mình cũng đã nhắc nhở từ sớm, bảo mẹ nếu như mà gọi điện như vậy thì một là hãy chuyển số điện thoại và hỏi cho con để có thể trao đổi cụ thể hơn, hai là chúng ta có thể đề nghị họ liên hệ thẳng với lại những cái cơ quan có thẩm quyền ngay lập tức, thì thường thường là họ sẽ dừng lại. Mẹ mình đã thử rồi, đến cái lần thứ hai thì họ sẽ dừng và không có tiếp tục làm phiền mình nữa. Tuy nhiên này có một điều là số điện thoại của mình đã bị lộ rồi, thông tin cá nhân của mình đã bị lộ rồi. Đấy, nên là rất là nguy hiểm trong cái hình thức như vậy. Họ nắm gần như toàn bộ luôn. Bữa có một bạn trẻ kia gọi đến mình là nắm toàn bộ các thông tin cơ bản trên căn cước của mình, trên CDC. Đấy, rất là nguy hiểm luôn. Thấy vợ mình cũng vậy luôn, họ nắm gần như toàn bộ về các cái mặt hàng thông tin rồi nơi ở của mình luôn, xong đó rồi cái sản phẩm mình đã từng mua là tiến hành là chào khuyến mãi nữa, chào khuyến mãi, và nếu muốn được khuyến mãi lại bỏ tiền để mua gói mới. Nó là như vậy, liên tiếp các cái chuỗi mà cái thông tin cá nhân của chúng ta bây giờ đã bị rò rỉ đi khá là nhiều. Điều đó cũng rất là quan ngại cho cái thực trạng lừa đảo hiện tại. May mắn thì những người trẻ của chúng ta thì chúng ta có thể là luôn luôn cảnh giác, gửi tiền ở bên ngoài không dễ lấy, và không có cái gì ngon lành người ta rủ mình. Có một cái câu nói mà ngày xưa các ông bà ta hay nói rất là vui vẻ, đó là nếu nó ngon thì con cháu ông bà nó ăn hết rồi, nó có được mày. Nên là chúng ta cũng nên hiểu cái vấn đề đó, nó cũng rất là đúng luôn. Dễ dàng thì người ta lột hết rồi, còn đến mình và những người liên hệ với mình thì cũng là đang đi làm thêm lừa mình để lấy tiền thôi, hoặc có thể là chủ động lừa mình để lấy tiền. Và nên là tóm lại là mọi người, cuộc sống hiện tại này nó vô cùng lộn xộn, lừa đảo đây, mọi người cảnh giác nha. Ok, cảm ơn tất cả mọi người đã theo dõi video và hẹn gặp lại tất cả mọi người ở video phía sau. Và nếu như cảm thấy video này thú vị thì cho thêm một like, một comment nhé. Cảm ơn tất cả mọi người.